Rồi chào anh em nha. Mấy bữa nay hai anh em mình có một số công việc gia đình nên hai anh em mình không có ra clip được. Anh em xem thì thông cảm cho hai anh em mình nha. Hai anh em mình hôm nay tiếp tục ra đồng kiếm cá nha anh em. Hai anh em mình sẽ đi câu cá rô. Đây là cái câu anh em mình chuẩn bị nè. Đây là câu. Rồi mời anh em tay chân hai anh em mình câu cá nha. May chuyển quá trời anh em ơi. Hai con. Con khoe. Con nào đủ để thùng. Anh em ơi, tình hình chiều mình câu không có dính cá rô.
Có mấy con à? Anh em ăn câu dính tà rô phi không à? Giờ anh em mình chiên xù chấm mắm me luôn nha. Giờ anh em mình bắt đầu chế dầu vô chiên nha mọi người. Nhiều dữ. Đó. Đập tỏi không? Giờ dầu nóng này anh em mình để cá nha. Quá anh em ơi. Nó bạch chảo luôn nè. Cà phê rồi nó mập cái sẹo. Cái rồi phía trên có. Mấy con. Bỏ quên bên đâu chứ không? Phải rất nhiều. Giờ cá cũng vàng chín đó nè anh em. Giờ mình gấp ra thôi. Nó khô dầu. Chiên giòn dữ rồi. Chiên giòn, chiên xù. Mẹ ăn chiên xù cũng tròn. Vừa đủ chấm. Còn đây là tô mắm me anh mình mới làm với mọi người. Đó. Đó. Mắm me gì nữa tương tương. Rồi mời mọi người ăn cùng với hai anh em tôi nha. Nhiều giờ mới được có nhiêu đó. Chấm mắm me. Rồi nha. Rất là ngon. Cá ngọt chấm với nước mắm me này, chua chua ngọt ngọt cay nữa, tuyệt vời luôn á. Mọi người ạ. Đã.
cơm mọi người. Không có gì để đâu. Các bạn ơi, mình xin kết thúc video tại đây nha. Nếu thấy video mình hay thì các bạn để lại cho mình một like và một đăng ký nha. Bye mọi người.